Tùy hỷ là thuốc giải của đố kỵ. Chúc mừng bạn, bạn thật tuyệt vời, giỏi giang. Tôi cảm thấy vinh dự khi được quen bạn. Đấy là câu bạn nên nói thầm, nên nhắc nhủ chính mình khi bạn thấy người khác gặt hái thành công. Tuy nhiên, bạn cũng đừng biến đó thành câu trót lưỡi đầu môi. Miệng nói thế, nhưng lòng đắng như ngậm bồ hòn, và bạn cứ tự hỏi, tại sao việc tốt cứ đến với người khác, mà lại lánh xa mình? Có thể lòng đố kỵ đó chỉ len lỏi dấy lên trong lòng, nhưng đấy cũng là dấu hiệu cho thấy lòng đố kỵ ghen ghét đang manh nha trong bạn. Thực ra, con người rất dễ sinh lòng đố kỵ. Có thể nói, nó đến bất chợt và có mặt mọi lúc mọi nơi. Chẳng qua là do mình chưa thực sự nhìn thấu bản chất của nó. Các bậc thánh mới giữ lòng mình bình thản. Con người thường không ít thì nhiều, bất kỳ lúc nào cũng thấy vị chua chát trong lòng khi thấy người khác thành công. Tâm lý đố kỵ ghen tức được xếp vào loại phiền não ngấm ngầm khó trị. Có người hiểu rất rõ rằng có thể suốt đời cũng không thể gặt hái được thành quả tốt đẹp như họ, nhưng vẫn không chịu. Nó có gì là ghê gớm lắm đâu. Chẳng qua nó gặp may, có quan hệ tốt. Từ nhỏ nó đã được bố mẹ toàn tâm toàn lực bồi dưỡng, xây đắp. Những gì mình chưa thể hoặc không thể có được thì luôn luôn cảm thấy bất an, không cam tâm chút nào. Đấy chính là đố kỵ. Có người thấy người khác thăng quan tiến chức cũng ghen ghét, cho là người đó nhờ nịnh nọt nên được như thế. Trong thực tế, cuộc sống không nhất định thăng quan tiến chức đều nhờ nịnh bợ. Bạn thử nghĩ kỹ đi, xem tại sao họ nịnh hót thành công, còn bạn thì không. Sao người ta có gia cảnh tốt đẹp, tại sao người khác được nhiều người yêu quý, ủng hộ, còn bạn thì không? Có người từng kể với tôi về việc cấp trên của vị đó hỏi về một đồng nghiệp thế nào. Vị này nghĩ bụng, chắc ông chủ đang có ý đề bạc, nên dù rất muốn trả lời, anh ấy là người ưu tú, không những tận tâm tận trách trong công việc, mà còn rất tốt với bạn bè, đồng nghiệp. Tuy nhiên, vị này cho rằng, nếu mình nói thật như thế, e rằng ông chủ sẽ chỉ chú ý đến người kia, và sẽ quên hẳn mình đi. Thế là đành nói, xét về mặt biểu hiện, anh ấy là người tốt, nhưng theo nhận xét của một số đồng nghiệp khác thì ngược lại. Mặc dù vậy, theo nhận xét của cá nhân tôi, anh ấy là người tốt. Có điều, nhiều lúc anh ấy ghen tức với tôi nhận thấy anh ấy có điều gì đó thiếu sót về cách sống và ứng xử với bạn bè đồng nghiệp. Cuối cùng, ông chủ vẫn quyết định cho người kia thăng chức, chứ không phải vị này. Thật ra, ông chủ chỉ muốn thử lòng vị này xem có đủ tiêu chuẩn để giữ trọng trách hay không, nên mới hỏi vậy. Nếu lúc đó, vị này lòng dạ quảng đại, biết cách phát hiện ưu điểm và khen ngợi người khác, thì người thăng chức có lẽ không phải người kia, mà chính là vị này. Nhưng qua cách trả lời cho thấy, vị này lòng dạ hẹp hòi, không đủ tư cách giữ trọng trách. Từ đó chúng ta thấy, lòng đố kỵ, ghen tức đã đánh mất cơ hội cho vị này. Khi bạn thấy lòng đố kỵ trong mình nổi dậy, bạn cần đề cao cảnh giác, lập tức nghĩ đến hạnh tùy hỷ. Người khác được điều tốt, cũng như mình có được, để hóa giải lòng đố kỵ ghen ghét. Chúng ta hãy học cách tán dương, khen ngợi người khác. Thấy người khác thành công, mình vui như chính mình đang thành công.
Trường hợp có người cho rằng khen ngợi tán dương khi thấy người khác thành công phải chăng là việc giúp họ thêm cơ hội thành công? Tục ngữ có câu, đã giúp thì giúp đến cùng. Nếu bạn tự thấy bản thân không thể làm được, nhưng có người đã làm tốt, thì bạn nên giúp đỡ, ủng hộ hết mình. Làm thế nghĩa là bạn đang tích phúc. Bạn giúp mình hóa giải đố kỵ, ghen ghét và làm người khác vui mừng. Trong thi đấu cũng thế. Khi bản thân mình không giành được huy chương nào, nhưng các bạn trong đội giành được, thì bạn cũng được thơm lây. Nếu bạn có thái độ đối nhân xử thế theo tinh thần này, biết cách khen ngợi ưu điểm và tìm cách học tập ưu điểm đó của người khác, chắc chắn bạn sẽ tiến bộ không ngừng và tâm lý đố kỵ ghen tức cũng sẽ không còn trong bạn nữa. Làm thế nào để diệt trừ lòng đố kỵ? Có người khi thấy người khác thành công, vinh dự, tốt đẹp thường khen ngợi, tán dương, nhưng trong lòng lại không phục. Có người lại nghĩ bụng, người kia chẳng có tài cán gì. Đấy chính là biểu hiện của lòng đố kỵ đang dấy khởi. Đố kỵ, ghen ghét là tâm lý phổ biến của con người. Thậm chí là người tu hành cũng không tránh được lòng đố kỵ. Chỉ khác ở điểm là mức độ đố kỵ, ghen ghét ít hay nhiều, lớn hay nhỏ mà thôi. Đố kỵ khiến người ta mê mờ, nghi hoặc, đánh mất cơ hội nhìn lại bản thân, đồng thời còn là vật cản lớn trên con đường thành công của mỗi con người. Tâm lý đố kỵ gần giống với sự ích kỷ, hẹp hòi, vì chúng đều có đặc điểm chung là nếu mình không có được, thì người khác cũng không thể có. Ví dụ chàng trai theo đuổi một cô gái xinh đẹp, nhưng cô gái đã có người yêu, nên chàng trai kia theo đuổi trong vô vọng. Vì không có được tình cảm của cô gái, người kia liền nghĩ đến việc phá hoại hạnh phúc của đôi này. Sở dĩ người kia làm như vậy là vì lòng đố kỵ, ghen ghét trong lòng anh ta quá lớn. Ví dụ nữa, mình vốn vui vẻ làm việc, nhưng do lòng đố kỵ khởi lên, luôn nghĩ đến đối tượng mà mình ghen tức. Từ đó hàng loạt tội chứng và những từ ngữ trách móc nung nấu trong lòng khiến mình cảm thấy bất an, không thể làm việc tập trung. Cứ như thế dần dần sẽ trở thành sự oán hận. Xét từ quan điểm Phật Pháp, đố kỵ là một trong những món phiền não nặng nề. Nó có liên quan mật thiết đến tâm sân hận. Tam độc mà Phật giáo thường nhắc đến chỉ cho lòng tham lam, sân hận và ngu si, nhưng cũng có một số kinh luận khác lại cho rằng tam độc gồm tham dục, tật đố, tức ghen ghét, đố kỵ. Trong Phật giáo thường để từ tật đố và tà kiến. Theo quan điểm này, tật đố, ghen ghét, đố kỵ được xếp vào một trong ba độc lớn nhất của con người. Tật đố là biểu hiện của sân hận. Vì thế, tật đố chính là mặt khác của sân hận. Chúng có cùng tính bất thiện chung là đều hại người, hại mình. Vậy làm thế nào để hóa giải lòng đố kỵ, ghen ghét? Có hai con đường hóa giải lòng đố kỵ. Một là không nên đố kỵ, ghen ghét người khác. Hai là không được làm bản thân thành đối tượng đố kỵ, ghen ghét của người khác. Phương pháp hóa giải đố kỵ hữu hiệu nhất là thực hiện hạnh nguyện thứ 5 trong 10 nguyện lớn của Bồ Tát Phổ Hiền là tùy hỷ công đức.
công đức có được nhờ sự tán thán, vui vẻ, như chính bản thân mình có được khi thấy người khác thành công. Thêm một ý nghĩa của tùy hỷ công đức nữa là khi bạn thành công, bạn phải hồi hướng, chia đều hạnh phúc thành công đến tất cả mọi người, không nghĩ đó là thành công của riêng bản thân. Có lần trong lễ tuyên dương, trao giải thưởng Ái Tâm Tình Thương cho 10 gương mặt tiêu biểu về sự nghiệp từ thiện xã hội, trong đó có tôi đã thay mặt những người còn lại phát biểu cảm tưởng với ý rằng tôi được tuyên dương và nhận giải thưởng ái tâm không có nghĩa là trong xã hội chỉ có 10 người có tình thương, 10 người làm từ thiện, mà chúng tôi chỉ là những người đại diện cho tất cả những người làm sự nghiệp từ thiện trong xã hội. Hơn nữa, chúng tôi chỉ là người may mắn được người khác đề cử nhận giải mà thôi. Thực ra còn có nhiều người âm thầm cống hiến, họ vĩ đại và đáng được biểu dương hơn chúng tôi nhiều. Vả lại, đây là giải thưởng không dành riêng cho mỗi cá nhân tôi, mà là giải thưởng chung cho sự cống hiến, nỗ lực của tín chúng Bồ Tát và nghĩa công Bồ Tát trong Hội Pháp Cổ Sơn. Vì thế, khi thấy tôi nhận giải thưởng này, mọi người không khởi tâm đố kỵ, vì đây là sự nghiệp chung của mọi người, chứ chẳng phải của cá nhân tôi. Giải thưởng này có ý nghĩa khích lệ động viên tất cả mọi người hãy làm điều thiện, cống hiến sức mình cho xã hội. Khi làm được một việc gì đó thành công, chúng ta không nên có tâm lý kiêu căng, thấy mình vĩ đại. Vì một khi bạn khởi tâm nghĩ rằng đây là điều vinh dự, đáng được tự hào, thì sẽ gây tâm lý đố kỵ, ghen ghét của người khác. Bạn làm việc với sự khiêm tốn, lễ độ, sẽ giúp người khác không khởi tâm đố kỵ với bạn. Nên gieo ân, không nên kết oán. Tâm oán hận đố kỵ đều liên quan mật thiết đến tâm sân hận. Tuy nhiên, giữa chúng vẫn có nhiều điều khác biệt. Đố kỵ là tâm lý ghen tức, không thích người khác có được những gì mà mình nghĩ cái đó đáng lẽ phải là của mình. Nói chung, đố kỵ là không thích người khác có điều tốt. Ví dụ khi bạn thấy người khác có xe hơi, có nhà đẹp, trong khi mình không có, bạn sẽ ghen ăn tức ở, đâm bị thọc, chọc bị gạo để thỏa lòng ghen tức. Còn oán hận là cảm giác bất công vì những gì mình nhận được quá bọt bèo so với những gì mình đã bỏ ra. Ví dụ, khi bạn thấy người khác dùng tiền có thể đẻ ra tiền, họ kiếm tiền rất dễ, rất nhiều trong một thời gian rất ngắn. Trong khi đó, bạn phải vất vả, khó nhọc mới kiếm được một ít tiền. Đây là điều mà hầu hết mọi người đều cảm thấy bất công, cảm thấy mình bị ấm ức. Tâm lý oán hận bắt nguồn từ những suy nghĩ như thế. Oán hận là hiện tượng mất thăng bằng tâm lý, cho rằng một đối tượng, một sự việc, thậm chí các cuộc đời này đã không đối xử công bằng với mình. Có người oán trách ông trời đã bất công với mình rằng rõ ràng mình làm việc thiện, sao lại chỉ mỗi mình chịu khổ? Tại sao toàn những chuyện bất hạnh xảy ra với mình mà không xảy ra với người khác? Tại sao người tốt không được quả báo tốt? Ngược lại, người xấu lại toàn gặt hái hết quả tốt này đến quả đẹp khác. Những người có tư tưởng như thế thường nghĩ rằng chế độ nhà nước, môi trường xã hội, bạn bè thân thuộc đều trở mặt với mình, và dường như trăm vạn điều sai trái đều do người khác gây ra, còn bản thân họ luôn là số một.
Tâm lý mất thăng bằng này là cội nguồn của sự oán hận, là nguồn gốc của bất hạnh và đau khổ cho người đó. Tình thân như ruột thịt, máu chảy ruột mềm là những câu nói thể hiện tình cảm thân thuộc, máu mủ trong quan hệ gia đình. Tuy nhiên, trong cuộc sống hiện đại, do nhiều mối quan hệ lợi ích đan xen, nên không ít gia đình xảy ra mâu thuẫn, xung đột. Những lúc như thế, nếu không biết cách hòa giải, thì mâu thuẫn xung đột sẽ ngày càng lớn. Có lúc, chuyện xích mích mâu thuẫn với người ngoài còn ít hơn là người thân trong gia đình. Ví dụ, những người làm mẹ thường đối đãi công bằng với các con của mình, nhưng chỉ cần thể hiện tình cảm nhiều hơn một chút với đứa này, thì đứa kia sẽ cảm thấy bất công, cảm thấy mẹ chưa chăm sóc công bằng và chu đáo. Từ đó hình thành ý nghĩ bố mẹ bất công. Ở đâu tâm lý bất công xuất hiện, thì khi đó sẽ có sự oán hận. Tục ngữ có câu, không phải quan gia không chung nhà. Có người còn gọi vợ hoặc chồng mình là tiểu quan gia. Điều đó có nghĩa là giữa tình yêu và hận thù có mối duyên gắn bó với nhau. Ranh giới giữa chúng mơ hồ, khó phân biệt. Những người đã cùng chung sống với mình thì hoặc là người thân, hoặc là quan gia. Nó là chuỗi ân oán trả dây không dứt, khó phân định rạch ròi. Nhưng nói chung thì kết oán chiếm tỷ lệ cao hơn so với kết ân. Vì thế kiếp sau lại tiếp tục làm người thân, kẻ oán của nhau mãi. Phương Tây có câu ngạn ngữ, khi bạn oán hận ai, thì lúc đó bạn sẽ là nô lệ của người đó. Giao tiếp ứng xử giữa người với người chỉ nên kết ân, không nên kết oán. Một gia đình, một đoàn thể, một xã hội biết kết ân thay cho kết oán, thì mọi người sẽ được chung sống trong hòa bình, hạnh phúc. Nếu không, thời gian bạn nghĩ đến kẻ thù nhiều hơn nghĩ về chính bạn, thì sẽ biến cuộc sống thành bãi chiến trường, địa ngục. Vì thế, khi bạn tiếp xúc với bất kỳ người nào, bạn cũng đừng quên tấm lòng bao dung, đừng bao giờ nghĩ đến thù địch. Xóa trừ oán hận bằng lòng cảm ơn. Con người thường chỉ nhớ oán mà hay quên ân. Vì thế đã lấy câu làm ơn mắc oán, hay cứu vật, vật trả ơn, cứu nhân, nhân trả oán, để nhắc nhở bản thân khi thi ân. Đây quả là một nhận định, một quan niệm vô cùng sai lầm. Khi người khác đối xử tốt với bạn, với lòng tham lam của mình, bạn luôn luôn mong muốn người kia sẽ đối xử tốt hơn nữa. Ngược lại, khi bạn vay tiền người khác, bạn có cảm giác người ta cho vay ít, rồi oán trách người ta hẹp hòi. Nếu nghĩ thế, chứng tỏ bạn là người vong ân, chỉ luôn mong người khác thi ân. Người có suy nghĩ như thế luôn cho rằng việc người khác thi ân, giúp đỡ mình toàn là việc nên làm. Bố mẹ, anh chị em tốt với bạn là điều hiển nhiên. Thậm chí còn cho rằng mình đã giúp người khác vui khi mình trở thành đối tượng cho họ quan tâm giúp đỡ. Một khi quen với cách nghĩ đó, bạn sẽ thấy oán hận người khác nếu họ không quan tâm đến bạn. Người vong ân thường oán hận tất cả mọi người, mọi việc. Ngày trời nắng họ trách,
Sao trời nóng quá vậy? Muốn thiêu chết con người hay sao mà không chịu mưa? Khi trời mưa lại trách, trời sao mưa mãi mưa hoài không chịu tạnh cho ấm áp. Nếu thời tiết bốn mùa ấm áp, tươi đẹp như mùa xuân, cũng trách, trời gì mà mùa nào như mùa nấy, chẳng phân biệt xuân hạ thu đông gì cả. Với họ, từ môi trường tự nhiên đến con người, chẳng có gì để họ phải cảm ơn cả. Họ luôn sống trong oán trách, hận thù. Kẻ vọng ân phụ nghĩa, mãi mãi không bao giờ thấy đủ, chỉ biết ôm lòng oán trách người khác. Chính vì thế, chúng ta cần chế ngự tâm oán hận. Một khi thấy mình oán hận, hãy nghĩ cách hóa giải, như thế mới tránh ảnh hưởng xấu cho mình. Cách hóa giải hận thù tốt nhất là hãy nuôi dưỡng lòng tri ân đối với mọi người, mọi việc. Con người không thể sống tách rời khỏi quần thể xã hội. Muôn sự, muôn vật đều là ân nhân của chúng ta. Chúng ta ăn, uống, ngủ, nghỉ, thở, đi lại đều mang ơn con người và sự vật. Vì thế hãy học cách cảm ơn. Khi bạn biết ơn cả cỏ cây, hoa lá, trời đất, vạn vật, thì lòng oán hận sẽ không hiện hữu trong bạn nữa. Bạn thấy thỏa mãn, hạnh phúc hay không, không liên quan đến việc bạn sở hữu được bao nhiêu của cải vật chất hay sự quan tâm của người khác, mà then chốt là tâm lý bạn thế nào và bạn tiếp cận sự vật dưới góc độ nào. Tâm sinh thì muôn vật sinh, tâm diệt thì muôn vật cũng diệt theo. Mọi sự vật trong đời đều do tâm mình làm chủ. Nếu bạn nuôi dưỡng lòng tri ân, biết đủ, thì cuộc đời bạn tự nhiên cũng vẹn toàn. Dù bạn không còn sở hữu bất kỳ một điều gì, nhưng chỉ cần bạn thấy hài lòng, mãn nguyện khi ăn một miếng cơm, uống một ngụm nước, hít thở không khí, bạn đều phải biết cảm ơn và nói lời tri ân, thì nhất định bạn sẽ sống từng ngày trong hạnh phúc. Học tập từ bi và bao dung. Làm thế nào để chung sống với người mình không thích? Người Trung Quốc thường dùng từ nhân duyên, người Nhật dùng từ nhân khí để nói về mối quan hệ giữa người với người. Ví dụ, một diễn viên tuy nhập vai diễn không xuất sắc lắm, nhưng do người đó có điều gì đó khác người, thì điểm khác người đó trở nên thu hút người xem. Ngược lại, một diễn viên không được mọi người hoan nghênh, nhưng nhập vai xuất sắc, diễn xuất hay, vẫn sẽ được nhiều người mến mộ tài năng. Đây chính là hai cách làm quen với người khác của hai kiểu người vừa nêu. Cuối cùng, họ đều được lòng người. Tôi thường thuyết giảng ở nhiều nơi hoặc viết sách cũng là cách làm quen với mọi người. Việc thế khi đi đường, có người chào tôi và hỏi: "Xin hỏi thầy có phải là Hòa Thượng Thánh Nghiêm? Tôi có đọc sách của thầy." Tuy tôi không được trực tiếp nói chuyện với họ, nhưng họ đọc sách hoặc xem các chương trình diễn giảng Phật Pháp của tôi qua các phương tiện thông tin đại chúng, cũng được xem là đã gián tiếp nói chuyện với tôi. Như thế, cũng có thể xem là tôi đã kết duyên cùng mọi người. Theo quan điểm Phật giáo,
gặp gỡ trực tiếp hay gián tiếp như thế đều được gọi là duyên. Nếu chúng ta kết duyên lành, người khác sẽ chủ động gần gũi bạn, thích được làm quen với bạn. Nếu là duyên chẳng lành, thì họ sẽ ghét bạn, không muốn hợp tác với bạn. Mọi người có duyên chung sống gần gũi nhau trong một môi trường, nhất định sẽ cảm thấy gần gũi, thân thiện và quý mến nhau. Ở với người thiếu duyên, chỉ cần nhìn thấy hình dáng người kia đã thấy đáng ghét, bất kỳ hành vi cử chỉ nào của họ đều là cái đinh trong mắt bạn. Bạn không thích, thậm chí cả đến kiểu tóc hay dáng đi của người đó, bạn đều cảm thấy khó chịu. Thực ra vấn đề không nằm ở bản thân đối phương, vì yêu hay ghét, nằm ở cảm giác chủ quan của bạn. Có những quan niệm về yêu ghét hình thành trong bạn từ hồi bạn còn nhỏ. Có khi là những ký ức xấu đọng lại trong bạn, khiến bạn có kinh nghiệm về cách nhìn nhận những người có ngoại hình tương tự với người mà bạn ghét. Thế là bạn ghét luôn người mới quen kia. Ví dụ, khi bạn nhìn thấy người có khuôn mặt hình tam giác, theo kinh nghiệm có trước, bạn thấy đầu rắn độc cũng có hình tam giác. Thế là bạn ghét luôn người có khuôn mặt hình tam giác. Khi bạn nhìn người có khuôn mặt gầy gò, dài dài, bạn liên tưởng đến mặt ngựa. Bạn cảm thấy người đó xấu xí, khó nhìn, khó ưa. Khi bạn thấy người có khuôn mặt tròn, bạn liên tưởng đến chiếc bánh đa. Bạn thấy họ thô lỗ, thiếu lịch sự, vân vân. Bất luận bạn nhìn khuôn mặt nào cũng không thích, cũng có điểm để bạn phê bình và có lý do để ghét. Ngược lại, khi bạn tiếp xúc với người nào đó có khuôn mặt giống người mà bạn từng quen, và họ cũng tự mang lại niềm vui cho bạn, bạn sẽ cảm thấy mến họ. Khi bạn tự nhiên cảm thấy không thích một người nào đó, rất có thể do kiếp trước bạn đã không kết duyên với họ, hoặc là do bạn kết duyên không tốt, cũng có thể do ngay trong kiếp này bạn không thích kết duyên với những người như thế. Có điều bạn cần lưu ý, tất cả những người mà bạn thiếu thiện cảm, không nhất định họ sẽ mang lại bất lợi cho bạn. Tất cả đều do ý kiến chủ quan của bạn chi phối, khiến bạn không thích tiếp xúc với họ. Trường hợp cả hai bên đều không thích nhau, rất có thể hai bên sẽ trở thành đối địch. Khi chúng ta gặp người mà mình không thích, bạn nên nghĩ rằng, chắc kiếp trước mình không kết duyên lành với họ, nên đời này họ đến làm phiền bạn, chỉnh lưng bạn, là bạn khó chịu, vân vân. Bạn phải cảm ơn họ vì họ đã cho bạn cơ hội để rèn luyện bản thân, tạo không gian cho bạn trưởng thành. Thậm chí khi bạn đối xử tốt với đối phương nhưng họ vẫn không chấp nhận, thì bạn hãy nghĩ, kiếp này không thuận lòng nhau, nhất định là do không gieo duyên từ kiếp trước. Nếu cứ tiếp tục thì kiếp sau sẽ ghét nhau mãi. Vì thế trước hết, bạn phải làm một người bạn tốt của họ trước. Nếu bạn có ý nghĩ như thế, thì dù gặp phải người mình không thích, cũng cảm thấy họ đều là những vị Bồ Tát đến tác thành cho bạn. Vì thế, khi người khác đối xử không tốt với mình, bạn cũng phải đối xử thật tốt với họ. Nếu bị người khác làm tổn thương, bạn vẫn cần yêu thương họ. Nếu người khác khi dễ bạn, bạn phải tha thứ cho họ. Đấy gọi là rộng kết duyên lành. Bạn cứ tiếp tục như thế, người khác sẽ thay đổi thái độ, thay đổi cách nhìn về bạn, theo hướng tốt dần lên. Có thể cả đời này bạn cho đi nhưng vẫn chưa có quả báo tốt, vẫn không có được thiện cảm của mọi người.
bạn vẫn phải tiếp tục kết duyên lành với họ. Đây được gọi là kết duyên lành cho kiếp sau. Cây cỏ, côn trùng còn có tình cảm, huống chi là con người. Chỉ cần bạn có ý tốt thì mọi người cũng sẽ thay đổi cách nhìn xấu về bạn. Nếu kiếp này chưa được thì bạn cứ dung trồng duyên lành cho kiếp sau. Vì thế, chỉ cần bạn có niềm tin vào việc gieo duyên lành, thì việc bạn sống với người mình không thích sẽ không còn là cực hình với bạn nữa. Chuyển hóa phiền não. Con người hiện đại sống trong những ngôi nhà ngăn cách nhau bằng bê tông cốt thép. Càng xây bao nhiêu, sự ngăn cách giữa các ngôi nhà càng kiên cố bấy nhiêu. Bức tường ngăn cách lòng người cũng thế, càng ngày càng cao lên theo lòng tham lam ích kỷ của mình. Bức tường ngăn cách trong lòng người được xây dựng bằng chất liệu, lấy mình làm trung tâm của vũ trụ. Mà nên từ đó, mọi người không còn thẳng thắn nhìn vào lòng nhau được nữa. Thực ra, đấy không phải là đặc điểm của con người hiện đại, vì đó là tâm lý phổ biến, nên đời nào cũng vậy. Chẳng qua thời xưa, con người không đủ điều kiện để thực hiện. Thời kỳ đức trị đến đỉnh cao trong xã hội thời xưa, kể về người đi đường không nhặt của rơi, chỉ được nghe kể trong sử sách. Thời con người thương yêu, đối đãi nhau bằng lòng chân thành cũng rất hiếm. Có chăng cũng chỉ qua sách vở ghi chép. Vào thời loạn lạc, con người lại càng phong tỏa lòng mình để tránh người khác xâm hại. Vì thế nhân gian có câu, không nên có lòng hại người, càng không thể thiếu lòng đề phòng hại người. Nhưng rốt cuộc là chúng ta cần phòng ngừa điều gì? Nếu phòng ngừa giặc cướp, thế thì giặc từ đâu mà có? Ai là giặc? Giặc chính là người sẽ làm tổn thương bạn, khiến bạn bị tổn thất tiền của. Và nếu ai làm những điều như thế là giặc, thì rất có thể giặc sẽ có ngay trong nhà bạn. Ngay cả người thân thích ruột thịt cũng có thể là giặc. Như thế, chắc chắn bạn không thể phòng ngừa được. Khi bạn càng phòng ngừa, thì tình cảm giữa bạn với mọi người càng ngăn cách. Đó chính là điều kiện để giặc khởi lên. Sở dĩ mình xem người khác là giặc, chính là để đề cao cảnh giác cho bản thân. Bạn không những sợ những người khác làm hại bạn, mà cơ hội giúp đỡ người khác của bạn cũng giảm bớt. Đấy là thái độ thể hiện lòng ích kỷ, hẹp hòi, cũng là nguồn gốc của phiền não. Vì thế, bạn cần xóa bỏ bức tường ngăn cách trong lòng bạn, tiêu diệt giặc ngay trong lòng để mọi người chung sống hòa thuận chân thành với nhau. Diệt phiền não trong bản thân là tiền đề của mọi sự tốt đẹp. Trong Phật giáo có rất nhiều từ chỉ phiền não, như tham lam, sân hận, ngu si, ngã mạn, nghi ngờ, tà kiến. Khi bạn bớt một ít lòng tham, thì từ tâm của bạn tăng trưởng thêm một ít. Giảm một chút sân hận, sẽ tăng một chút khoan dung, tha thứ. Giảm một ít ngu si, sẽ tăng thêm một chút trí tuệ. Giảm một ít lòng kiêu ngạo, ngã mạn, sẽ tăng thêm một ít khiêm tốn, lễ độ. Giảm một chút nghi ngờ, sẽ tăng thêm một ít niềm tin. Nếu bạn chuyển hóa phiền não trên thành từ bi, trí tuệ, niềm tin, khiêm tốn, tha thứ bao dung, thì giặc trong lòng bạn chẳng còn nơi nào ẩn nấp. Khi đó, cửa lòng của bạn tự nhiên rộng mở. Khi đó, bức tường ngăn cách trong lòng người sẽ tiêu mất. Người với người sẽ thông cảm, hiểu biết nhau. Khi đó, bạn không phải bận tâm với việc mình sẽ bị cướp mất tài sản, không bị khi dễ,
không còn giặc cướp để bạn phải nơm nớp lo sợ nữa. Tôi thường nói, ai cũng là người tốt, chẳng ai là người xấu cả. Tuy nhiên, để xóa bỏ hoàn toàn tâm lý nghi ngờ đối với người khác là điều rất khó, vì không ai có thể gặp nhau lần đầu đã tin tưởng nhau. Hơn nữa, tâm lý con người cũng vô thường. Có thể do một nguyên nhân nào đó mà một con người tốt có thể làm việc xấu. Nếu lúc nào bạn cũng bận tâm với việc đề phòng người khác, thì người khác cũng thế, họ cũng sẽ đề cao cảnh giác với bạn. Từ đó, hố ngăn cách trong lòng người ngày càng đào sâu thêm. Đề phòng kẻ gian là tâm lý cần có, tuy nhiên chúng ta không nên nghi ngờ tất cả mọi người, vì tin tất cả và hoài nghi tất cả đều lỗi lầm như nhau. Trong đối nhân xử thế, bạn cần có thái độ chân thành. Bạn phải luôn nghĩ rằng ai cũng là người tốt, như thế bạn mới xây dựng mối quan hệ tốt với mọi người. Trong thực tế, có thể bạn không đề phòng, hoài nghi người khác, nhưng người khác vẫn nghi ngờ đề phòng bạn, thì bạn không nên giận người ta. Khi đó, bạn phải hiểu rằng sở dĩ họ làm như thế với mình là do trước đây họ đã bị quá nhiều người lừa rồi, nên mới đề phòng như thế. Người như thế cần bạn quan tâm và thông cảm hơn. Nếu bạn biết đặt mình vào vị trí người khác để suy nghĩ như thế, thì hố ngăn cách giữa bạn và mọi người sẽ được lấp dần bằng tình yêu và lòng tin tưởng lẫn nhau. Từ đó, bạn sẽ thấy con người đáng yêu chứ không đáng sợ như bạn từng nhầm tưởng. Vì thế, nếu bạn muốn mình sống trong môi trường vui vẻ, thoải mái, thì trước hết bạn phải chuyển hóa phiền não trong lòng bạn trước. Hãy mở lòng ra với mọi người, rộng kết duyên lành. Trong quan hệ con người, chỉ cần chúng ta biết tôn trọng, biết quan tâm đến người khác, hiểu và tha thứ cho những lỗi lầm họ phạm phải, với lòng từ bi và sự khoan dung độ lượng, gỡ bỏ bức tường ngăn cách trong lòng, thì con người sẽ ngày càng xích lại gần nhau hơn. Được thế là bạn đã xây dựng tình hữu nghị, chân thành, thay cho bức tường ngăn cách lòng người. Làm người không nên gian trá. Con người cho rằng làm người cần phải biết tùy cơ để hòa thuận với mọi người. Tuy nhiên, nếu bạn chỉ biết hùa theo để lấy lòng người mà không có một quy chuẩn nào cho mình, vô tình bạn sẽ trở thành người gian trá, giảo hoạt. Giảo hoạt, giả dối, nói không thật lòng là ba phạm trù khác nhau. Nói dối để lừa gạt nhằm đặt mục đích cho mình. Trường hợp này, bạn có thể không từ thủ đoạn lừa dối bằng lời nói hoặc hành động để thực hiện mục đích lừa người. Giả dối tức là bạn làm thế nào để người khác tin những gì bạn nói là thật. Còn giảo hoạt là bạn làm cho người ta không biết chủ ý thật của bạn thế nào. Bạn luôn đặt mình trong trạng thái biến đổi linh hoạt để chiều theo ý người, nhằm thực hiện hành vi lừa đảo của mình. Tuy nhiên, giảo hoạt vẫn có đôi phần thực, nên mức độ của giảo hoạt có ít nhiều sai khác so với nói không thực lòng và giả dối. Một người có tính giảo hoạt thường rất biết chiều lòng người. Hơn nữa, người khác không thể nắm bắt chủ ý thực của họ. Khi bạn sống với người giảo hoạt, bạn sẽ rất khó chịu vì bạn không thể nắm bắt chủ ý thực của họ. Khi bạn hỏi ý kiến người giảo hoạt, thì họ sẽ không trả lời thật lòng. Ví dụ, khi bạn hỏi màu đỏ tốt hay màu vàng tốt, họ sẽ hỏi ngược lại bạn, thế ý bạn thì sao?
Nếu bạn trả lời là màu vàng tốt, thì họ cũng sẽ nói với bạn là màu vàng mới tốt. Cũng thế, khi bạn nói đỏ mới tốt, thì họ cũng hùa theo đỏ mới tốt. Vì thế, người giảo hoạt thường để bạn đưa ra ý kiến, đồng thời họ cũng sẽ suy đoán ý nghĩa của bạn rồi nói hùa với bạn. Bạn không thể nắm bắt được chủ ý thực sự của người giảo hoạt. Thực ra, họ đang muốn bảo vệ lợi ích và lập trường của mình, nên hay nói kiểu nước đôi, thế nào cũng được. Tuy nhiên, điều chúng ta có thể khẳng định đó là họ đang lừa bạn nhằm đạt kết quả cho lợi ích của họ. Người giảo hoạt thường xui khiến người khác làm điều xấu, còn bản thân họ chỉ là người ném đá giấu tay, không cho người khác biết mình đã làm gì. Có thể họ không có chủ ý làm tổn thương hoặc gây tổn thất cho người khác, nhưng trong thực tế, họ đã làm tổn thương người khác để bảo vệ lợi ích cho mình. Người giảo hoạt thông minh, thực ra đó chỉ là kiểu khôn vặt. Họ cũng tự hào về bản thân là người thông minh. Người khác đều là thằng khờ trong mắt họ. Đây là mẫu người không dũng cảm, không dám đối diện với tật xấu của mình. Chị thích làm việc, ném đá giấu tay. Bạn có thể dễ dàng phát hiện người giảo hoạt. Ở Thượng Hải, người ta quen gọi kẻ giảo hoạt là hòn đá tròn. Gọi thế để chỉ tính cách chung của hạng người này. Nếu bạn lưu ý sẽ phát hiện từ lời nói đến hành động của người giảo hoạt thường thiếu sự chân thật. Họ thường cố ý che đậy tính xấu của mình, nhưng sự thật vẫn là sự thật. Họ giấu được 1-2 ngày, một người hay 2 người, chứ không thể giấu mọi người mãi được. Giảo hoạt cũng như lừa gạt, dần dần sẽ lộ chân tướng. Khi đó mọi người sẽ tự tránh xa họ. Người giảo hoạt không đáng tin cậy, ai ai cũng muốn lánh xa. Một khi bạn phát hiện họ không đáng tin cậy, thì những việc tốt tự nhiên cũng sẽ không đến với họ. Cuối cùng, họ chỉ trơ trọi một mình, chẳng ai dám làm quen họ. Người ta thường nói, thỏ khôn ở ba hang. Để tránh kẻ đi săn, những con thỏ khôn ngoan thường ở hang có 3 lỗ thoát nạn. Khi lỗ hang này bị lấp, nó sẽ trốn sang lỗ khác. Cũng thế, để bảo vệ lợi ích của mình, người giảo hoạt thường chuẩn bị cho mình những phương án phụ. Ví dụ, bạn có 3 ngôi nhà. Bạn nói với mọi người đến tìm bạn ở bất kỳ một trong 3 ngôi nhà kia đều gặp được bạn. Nhưng đến cả 3 nhà tìm vẫn không thấy bạn. Khi người khác đến tìm bạn một đôi lần không gặp, tự nhiên họ sẽ không cần tìm bạn nữa. Bạn làm thế để bảo vệ mình. Không những người muốn hại bạn không tìm được, mà cả người muốn giúp cũng không thể tìm bạn được. Thậm chí, ngay cả bản thân cũng không thể tìm ra bạn. Vì thế, giảo hoạt không phải là tính tốt. Phần lớn mọi người đều chân thành vì họ hiểu rõ ràng giảo hoạt chẳng có lợi ích gì cho mình cả. Một khi bạn quen với sự giảo hoạt, tự nhiên nó sẽ trở thành tính cách của bạn. Khi đó, người khác sẽ dễ dàng phát hiện. Cuối cùng, người chịu thiệt không phải là ai khác, mà chính là bản thân bạn. Muốn trừ bỏ tính giảo hoạt, bạn phải tập cho mình đức tính chân thật, giữ chữ tín. Bạn phải học cách nói thật, thái độ phải trầm tĩnh, không nên nông nổi, vọng động. Khi nào bạn làm được điều này, thì khi đó bạn sẽ xóa bỏ được tính giảo hoạt. Đương nhiên, khi giảo hoạt đã trở thành thói quen, tính cách của bạn, thì cần phải có thời gian và sự quyết tâm mạnh mẽ để bỏ những nét tính cách này.
xa rời người sống hai mặt. Người hai mặt chỉ những người khi ở trước mặt người khác một kiểu, nhưng sau lưng lại sống một kiểu. Ví dụ, khi gặp mặt nhau tại bắt mặt mừng, nhưng sau lưng lại chê bai nhục mạ. Đấy chính là người hai mặt. Họ đối đãi với người khác bằng sự giả dối. Chúng ta thường rất khó phát hiện tình cảm giả dối của người hai mặt. Chúng ta không biết sự cung kính lễ độ của họ chỉ là sự giả dối bên ngoài. Nhưng nếu bạn thấy đối phương quá khách khí, lúc đó bạn nên đặt dấu hỏi, vì kẻ sống hai mặt có thể nói bất kỳ điều gì miễn là có lợi cho họ. Một người cố ý tô điểm vẻ ngoài cho mình nhất định sẽ có mục đích. Trong thực tế, bất kỳ hành động, lời nói nào vượt quá mức lễ phép thông thường đều là giả dối, lễ phép suông. Thực ra chỉ cần bạn lưu ý, quan sát sẽ dễ dàng nhận thấy thật giả. Một người xa lạ nhất định chẳng có lý do gì để hết lời ca tụng tán dương chúng ta, trừ phi họ có mục đích gì khác. Trường hợp quen biết lâu ngày, họ vẫn như thế, chứng tỏ một là họ thật lòng, hai là thói giả dối đã trở thành bản tính trong họ. Tôi từng gặp một người này có thói quen, hãy gặp bất kỳ người nào đều xưng hô với người đó rất lễ phép, thậm chí đó là đứa trẻ cũng lễ phép. Nghe vô cùng khách sáo. Dùng từ tôn xưng người khác cần phải đúng lúc, đúng nơi, đúng đối tượng, nếu không người khác sẽ cảm thấy giả dối, khó chịu. Nếu chỉ vì thói quen, chứ chẳng có ác ý hay mưu cầu gì, thì cũng không sai. Tuy nhiên, chúng ta cũng cần tránh thói quen này. Trong sách luận ngữ có câu, người ăn nói quá khéo, trang điểm quá lòe loẹt, chứng tỏ là người thiếu lòng nhân ái. Trong giao tiếp, chúng ta cố gắng nói lời chân thật, nói lời như lòng mình đã nghĩ, đừng trau chuốt lời ăn tiếng nói nhiều quá. Thực ra, bất kỳ người nào sống không thật lòng đều cảm thấy dè dứt khó chịu. Trừ những người đã thành thói quen, họ không còn nhận thấy mình giả dối nữa, mới không cảm thấy khó chịu. Và người khác vẫn cảm nhận trong lời nói của họ thiếu sự chân thật. Khi gặp những người giả dối, tốt nhất bạn nên tránh mặt, vì khi bạn tiếp xúc gần gũi, rất có thể bạn sẽ bị tổn thương. Những lúc thích hợp, bạn có thể nhắc nhở họ. Bạn không nên ăn nói quá khách sáo và thái độ như diễn kịch như thế, vì với tôi nó chẳng có tác dụng gì cả. Nếu người đó vẫn không chịu nghe lời, thì tốt nhất bạn nên tránh họ. Phải chăng người tốt sẽ chịu thiệt thòi? Người ta thường nói, người tốt dễ bị lừa, ngựa tốt dễ bị cưỡi. Ý nói, người tốt sẽ dễ phải chịu thiệt thòi. Tôi cũng thường làm phiền người tốt nhiều hơn. Trong các đệ tử, cả tại gia lẫn xuất gia của tôi, những ai biết vâng lời thì tôi lại thường làm phiền họ, nhờ họ giúp hết việc này đến việc khác. Sở dĩ như thế là vì người tốt thường biết tiếp thu phê bình, biết dâng lời. Tôi có thể chỉ trích họ, thậm chí mắng họ trước mặt mọi người. Nhưng họ không những không giận tôi, ngược lại còn cảm ơn vì tôi đã chỉ đúng điểm sai của họ. Tôi thường mắng một đôi vợ chồng Phật tử là ngu si. Sau khi mắng, cả hai vợ chồng không những không giận, mà còn nói với tôi một cách xúc động, cảm ơn sư phụ. Tuy nhiên, chỉ khi nào tôi tìm hiểu rõ nguyên nhân tại sao họ làm sai trái, mới mắng đau để răn đe, nhắc nhở, không cho phép tái phạm. Nếu tôi chưa hiểu đầu đuôi sự việc, sẽ không dám mắng.
Khi thấy họ chân thành, thẳng thắn bộc bạch tâm sự, thật sự cầu thị, cần tôi sửa sai, tôi sẽ mắng một trận nên thân. Vì những trường hợp như thế, nếu nói lời mềm mỏng sẽ không có tác dụng. Nếu muốn chữa bệnh nặng, phải dùng thuốc mạnh. Vì thế, đôi lúc tôi phải tùy cơ để dẫn dắt học trò. Những người biết sửa sai, thích người khác, chỉ điểm lỗi lầm để sửa đổi, thì mắng chửi là cần thiết cho họ. Sau khi họ bị trách nặng lời, họ sẽ thay đổi. Họ sẽ không còn than thân trách phận, tự dằn vặt đau khổ nữa. Tuy nhiên, trong cuộc sống, chúng ta rất khó tìm được những người như thế. Trường hợp người không chịu sửa sai, không thích bị chỉ trích, không chịu tiếp thu dạy dỗ sẽ khác. Chúng ta không nên trách họ. Nếu bạn trách, sẽ bị họ hận suốt đời. Có lúc dạy là trách mắng, có lúc là sự thỉnh cầu. Tùy theo tính cách của mỗi người, chúng ta chọn những cách tiếp cận tương ứng để chỉ ra sai lầm cho họ. Những người thế này, chúng ta nên hạ mình, nói lời mềm mỏng. Thậm chí có lúc tôi còn xin lỗi họ. Những khi họ thấy tôi xin lỗi, họ sẽ nghĩ, thầy đã nhận sai, chúng ta nên thương thầy và nghe theo ý thầy. Đối với những người không mắng, không khuyên, không nói lời mềm mỏng để dạy dỗ được, thì tốt nhất nên chọn cách khác. Mỗi khi gặp họ, tôi chỉ chào, A-di-đà Phật, con khỏe không? Hoặc nói, xin chào là được. Vì những người như thế, nếu chúng ta trực tiếp nói, làm thế không ổn, thì họ sẽ lập tức nói, con không sao đâu. Hoặc bạn có lòng tốt khuyên họ, làm thế không được. Họ sẽ đáp ngay là, có gì không được chứ? Người khác có vấn đề chứ còn có vấn đề gì đâu. Gặp những trường hợp như thế, tôi chỉ nói, con đúng rồi, người khác sai chứ không phải con. Chúng ta nên tìm cách khác để làm lại xem sao. Người tốt thường bị chỉ trích, trách mắng. Như thế phải chăng điều đó chứng tỏ người tốt sẽ thường bị thiệt thòi? Thực ra, người không chịu tiếp thu ý kiến phê bình, không có cơ hội sửa sai, không gặt hái lợi ích đích thực, mới là người chịu thiệt. Nếu được bất quá chỉ là cái hư vinh nhất thời, cái tự tôn miễn cưỡng, chứ chẳng phải là lòng tự tôn thật sự. Với tôi, họ không xếp vào hạng tốt hay xấu, nhưng với riêng bản thân họ, nhất định là họ hại chính họ, không có cơ hội sửa sai, cứ mãi hoài thế, thậm chí đến hết đời không biết mình sai để sửa. Vì thế, khi bạn nói chuyện với người khác mà họ không dám cãi lại hoặc họ sợ, lúc đó bạn cần tỉnh táo xét lại bản thân, nghĩ mình phải chăng là người xấu, khiến người khác phải lánh mặt, sợ và không thèm nói chuyện. Khi bạn bị người khác ghẻ lạnh, không muốn tiếp xúc, bạn sẽ khó nhận được ý kiến xây dựng từ người khác. Nếu người khác làm phiền bạn, nhưng có lý, bản thân bạn cũng tình nguyện để họ làm phiền. Điều đó chứng tỏ rằng bạn là một hành giả Bồ Tát đích thực. Nói chung, biết khiêm tốn, lắng nghe lời chỉ trích, trách mắng của người khác là một ưu điểm như Khổng Tử đã từng nói. Văn quá tắc hỷ, hữu tắc cải chi, vô tắc gia miễn. Nghĩa là, nghe người khác chỉ lỗi thì thấy vui mừng. Nếu mình có lỗi thật sự thì sửa lỗi, nếu không thì cố gắng đừng phạm. Đối với lời phê bình chỉ trích của người khác, bất luận mình có lỗi hay không, cũng cần phải cảm ơn người đã nhắc nhở mình, vì đó là nguồn động lực nuôi lớn nhân cách của mình.